Xin chào các bạn. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là dưa leo chuột nè các bạn, thì mình dùng đây là 2 kg. Thì dưa leo này mình làm nó mới ngon, trái nhỏ nhỏ vậy nè, nó giòn ngon và nó có cái màu đẹp nữa. Chuẩn bị cái phần dưa leo rồi các bạn chuẩn bị một chảo nước sôi. Nước vừa sôi lên mình sẽ cho dưa leo vô mình trụng. Mình sẽ trụng sơ với nước sôi này nè. Mục đích đó là để cho dưa leo của mình nó có cái màu vàng đẹp và nó giòn ngon. Cái bước này nếu các bạn không làm thì mình đi phơi nắng một buổi. Rồi mình trần sơ qua nước sôi khoảng chừng 2 đến 3 phút mình sẽ vớt lên liền. Cho ngay vào cái thau nước đá lạnh. Cho vô thơm nước đá lạnh liền để không thôi là dưa leo của mình nó bị mềm, nó mất cái độ giòn. Và cho vô nước đá lạnh này sẽ giúp cho cái dưa leo của mình nó sốc nhiệt thì nó sẽ tăng độ giòn lên. Các bạn nhớ là nước phải đủ lạnh nha. Cái nước đá này quan trọng lắm. Rồi mình sẽ để đây cho nước đá nó tan hoàn toàn và mình sờ vô cảm nhận được nước lạnh. Trong lúc chờ dưa leo tan hoàn toàn nước đá thì mình chuẩn bị 150g muối hạ. Thì 150g này là khoảng chừng nửa chén ăn cơm á. Mình sẽ vớt hết cái phần dưa leo lên trên gỗ khi nó tan hết nước đá. Nó đủ nhiệt, đủ độ lạnh thì các bạn vớt nó lên để cho nó ráo là được rồi. Mình ốp khoảng chừng 10 phút. Cho cái nửa chén muối vô trong cái thau nè. Các bạn sẽ cho vào đây khoảng 1,5 lít nước. Và cũng có thể không cần lường nữa. Mình cho khoảng chừng nửa thau nước thôi. Trừ hao mình cho nửa thau dưa leo. Và mình khuấy cho nó tan. Không cần nấu, các bạn chỉ khuấy cho tan muối là được rồi. Rồi mình sẽ thả dưa leo vô nè. Video lần trước thì mình sẽ nấu nước muối giấm đường, và lần này thì mình sẽ làm theo cách khác. Các bạn cho hết hoàn toàn dưa leo vô nước muối. Mình sẽ để đây mình ốp cái nước muối này qua một đêm, hoặc là các bạn ngâm khoảng 10 tiếng. Thường thì mình để nó qua một đêm tới sáng ngày mai là được. Thì cái phần dưa leo ngâm nước muối mình đã để qua được một đêm. Lúc này cái trái dưa leo của mình nó chuyển thành cái màu vàng rồi nè các bạn. Nó ửng rồi. Nó lên được cái màu vàng rồi đó. Màu vàng tự nhiên của dưa leo luôn. Thì một đêm thì trái dưa leo nó chỉ dịu lại thôi. Và nó vẫn còn độ giòn. Các bạn sẽ xả hết cái nước muối này bỏ. Mình sẽ cho vô mình rửa lại. Mình rửa sơ qua một nước thôi. Mình sẽ giữ lại cái độ mặn. Bởi vì mình rửa bớt. Cái độ mặn cũng không có nhiều đâu các bạn. Rồi mình sẽ vớt nó lên và mình để cho vô cái gỗ cho nó ráo. Độ mặn mình làm cũng ít vừa vừa. Mình để cho nó thật là ráo nước luôn. Rồi các bạn sẽ xách nó ra đây. Mình để nó ráo nước thì khoảng chừng 1 cho đến 2 tiếng. Để nó ráo thật là sạch cái nước này thì mình ốp nó không có bị lên bọt. Mình để đây luôn. Mình sẽ dùng một chén đường thì khoảng là 250g đường cát, 250ml giấm ăn. Giấm này là giấm của mình là giấm nuôi nên cái độ chua của nó ít lắm. Mình sẽ cho hết đường và giấm vô đây. Các bạn sẽ cho vào đây 1 lít nước. Mình sẽ bắt lên bếp mình nấu. Nếu các bạn dùng cái loại giấm mua thì mình dùng nửa chén thôi. Và nấu khi nó sôi lên vậy nè. Rồi tắt bếp mình để cho nó thiệt là nguội. Cái phần dưa leo mình để cho nó ráo nước hết rồi. Mình chia ra làm 2 phần. Mỗi một phần là 1 kg. Thì cái trái lớn thì mình để mình cắt ra. Còn trái nhỏ thì mình để nguyên trái. Mình chia nó ra nè. Rồi bây giờ mình sẽ đi cắt cái trái lớn này. Cái trái lớn các bạn sẽ cắt mỏng mỏng ra, làm 2 làm 3 vậy đó. Mình cắt nhỏ nhỏ để mình ốp cái phần dưa mắm. Trái lớn thì mình cắt làm 3, trái nhỏ thì mình cắt làm 2. Cắt xong rồi nè các bạn. Bây giờ cái phần này thì mình sẽ cho nó vô cái hũ. Và cái keo này các bạn nhớ mình phải trụng nước sôi. Nếu không thì mình rửa mình phơi nắng. Phơi cho nó thật là khô thì mình bảo quản được lâu. Cho hết nó vô trong cái hũ nè. Và đây là ớt và tỏi băm. Một bên đó là ớt trái, còn bên là tỏi băm. Thì mình dùng cái loại ớt hiểm. Các bạn có ớt nào thì mình cho ớt đó. Cho ớt vô trong cái hũ này để mình ngâm chua ngọt. Mình cho thêm một muỗng tỏi cho nó thơm. Còn cái phần này để chút mình làm dưa mắm.
cái hỗn hợp nước giấm đường của mình nó nguội rồi thì các bạn hãy cho vô. Rồi mình cho xong thì mình chừa lại một chén, một chút nữa mình sẽ cho vô bên kia. Rồi bây giờ các bạn đậy nắp lại, mình để một bên. Cái phần mà hồi nãy mình chẻ ra nè, mình cho nó vô cái thau để mình trộn dưa mắm. Cho vào đây 200g đường. Đường thì các bạn dùng cát trắng hay cát vàng cũng được. Một muỗng nhỏ bột ngọt, nếu không ăn thì khỏi cho. Cái phần nước chấm đường còn lại một chén mình sẽ cho vô đây luôn. Tỏi ớt băm, ăn cay nhiều thì cho nhiều, ăn ít thì cho ít. Và phải có tỏi ớt thì nó mới thơm. Mình cho vô đây thêm 2 muỗng canh nước mắm ngon. Làm dưa mắm thì phải có nước mắm ngon thì dưa mắm của mình nó mới thơm. Và mình phải trộn cho nó đều cái phần đường nước mắm này lại. Cái nước này nó sẽ có độ sền sệt và nó có cái vị ngọt. Thì mình sẽ cho nó vô trong cái keo cái hũ. Thì cho vô hết rồi mình đậy nắp lại. Và mình sẽ để 2 cái loại dưa mắm dưa leo này qua 1 ngày sau thì mình mới ăn được. Bây giờ 2 cái hũ dưa mắm và dưa leo chua của mình nó được 1 ngày rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ lấy nó ra. 1 ngày rồi, nó có cái màu vàng tự nhiên của dưa leo rồi nè. Rồi nhìn ngon quá trời luôn rồi nè. Bây giờ mình sẽ gắp ra dĩa cái trái dưa leo vàng tươi luôn, cùng với ớt đỏ đỏ. Gắp ra dĩa. Cái này thì mình có thể ăn với cơm nè, hoặc là mình kèm đồ nguội ăn ngon lắm luôn. Dưa mắm dưa leo hay là dưa leo ngâm chua ngọt. Đây trong cái hũ này là cái dưa mắm dưa leo 2 loại để cho các bạn lựa chọn. Cái màu vàng ngon, nhìn quá trời hấp dẫn luôn các bạn. Nhìn là mình thấy giòn rụm rồi đó. Dưa leo vàng tươi giòn rụm. Đây cái dưa mắm dưa leo của mình nè các bạn, nó có cái màu vàng ngon. Mình làm bằng cái trái nhỏ vậy nè, cái dưa leo nó giòn rụm luôn. Nếu các bạn làm bằng cái trái lớn thì mình sẽ cắt bỏ cái phần hột, rồi mình làm tương tự giống công thức này. Đây là nguyên trái. Nguyên trái này thì mình làm ngon hơn ngon hơn là cái phần mình chẻ ra, cho nên mình ngâm chua ngọt. Và dưa leo này các bạn để qua 1 ngày thì nó sẽ thấm ngon. Sau 1 ngày nếu các bạn muốn cho nó ngon hơn và có độ chua nhiều hơn, giòn ghê luôn ha, thì mình sẽ để 2 ngày và mình cho vô ngăn mát tủ lạnh, mình ăn được 1 tháng luôn. Giòn rụm luôn các bạn. Chua chua ngọt ngọt và có cái vị chua nhẹ thôi, không chua nhiều. Ngọt ngọt thơm thơm mùi tỏi ớt. Một dĩa dưa leo chua ngọt nè. Cái màu vàng tự nhiên do là mình trụng các bạn, và mình ngâm đá lạnh nên nó lên cái màu vậy nè. Và đây là cái dưa mắm này các bạn cũng để vô tủ lạnh, mình cũng ăn được 1 tháng luôn. Dưa mắm này thì nó thơm và nó giòn ngon, có cái vị nước mắm. Và qua video này nếu các bạn có thích kênh của mình thì vui lòng đăng ký. Xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.